Kính thưa quý hiền vị bổn đạo, trong cuộc sống của chúng ta luôn xen lẫn những niềm vui, nỗi buồn. Chúng ta luôn mong muốn những niềm vui, đó là điều hiển nhiên. Nhưng những nỗi buồn phiền khổ não kia cũng khó mà tránh khỏi. Và chính tiểu muội đây có cha mẹ hết lòng yêu thương, chăm lo đầy đủ cả về vật chất lẫn tinh thần. Nhưng tiểu muội vẫn gặp phải những đau buồn, khổ não trong cuộc sống. Những lúc đó, tiểu muội thường hay tìm về kinh sách, thánh giáo mà cha trời và mẹ mẫu dạy tu hành. Khi ấy, những nỗi buồn phiền, khổ não kia đã dần dần vơi đi. Tu hành là vốn dùng để giải khổ, vì giáo lý đạo là đánh thức tâm linh của mình. Một khi tâm linh được đánh thức, làm chủ lại bản thể, thì các trược khí sẽ dần dần tiêu tan, không còn khảo đảo, dẫn dụ chúng ta làm những điều sai quấy. Khi ấy, tâm mới sáng, làm chủ được ý, tâm trí sáng suốt minh mẫn, mới thấy được cuộc sống yên vui. Tu là dung bồi cái tốt, sửa cái xấu, lo công phu, công quả, công trình. Tu chẳng phải vẽ theo nhiều chuyện, mà tu chính là làm lành, trao luyện tánh tình, từ bi, bác ái, công bình, hướng con người đến những điều chân, thiện, mỹ. Chính trời mười Phật cũng là ta, chia ra nhanh nhóc ba, hiệp một chủ quyền tay nắm giữ, thánh tiên Phật đạo cũng như nhà. Mười hai phái do đâu mà có, gốc cao đài tách ngõ phân ra, cũng như thầy tạo cái nhà có mười hai cửa dạo ra tại lòng. Nhưng là chủ nhân ông có một ngờ, lại dĩ như giống tốt thầy gieo. Mười hai thứ giống tùy theo, con nào muốn cấy giống nào cũng xong. Giỏ tuy khác mà trông vẫn gạo, nấu chín rồi vẫn bảo là cơm. Dầu phân gạo nhỏ gạo thơm, gạo nào thì cũng nuôi con no lòng. Đạo cũng thế thầy mong con trẻ, dầu phải nào chớ rẻ tách nhau. Dầu cho khác sắc khác màu, chân truyền có một không cao thấp gì, đâu cũng gọi tam kỳ phổ độ, đâu cũng thầy danh ngã cao đài. Dầu cho nay vợ nó hay, đỡ nâng mai phải đừng bài xin ngủ đúng kỳ sắc lên, giáng chút lâm thức tình người đời. Tu hành hiểu rõ lẽ trời, mới không lỗi đạo làm người làm tiên.
Phật tiên vốn căn nguyên người tồn, thánh thần đều phân xuất trần gian. Có thân thân phải vẹn toàn, vẹn bề nhân nghĩa, vẹn đàn vì nhân. Biết chân lý không phân màu sắc, hiểu đạo cơ không bắc không nam. Nguyên tông tam giáo lâm phàm, thi ân ba tánh đạo vàng quá khai. Đạo thánh đã sắp bài nhân nghĩa, đạo Phật thì gieo tỏa từ bi. Đạo tiên bác ai chẳng ly, đạo nào lại có rẽ chia sự gì. Ba lẽ nó thiếu thì một lẽ, ắt không thành khó nhẹ siêu thân. Xưa nay người thấy tưởng rằng Phật tiên khác ngõ, thánh thần khác nơi. Học đạo dạy nên phàm mới loạn, tu sắc màu khởi loạn lấn tranh. Hỡi ai thức tỉnh tu hành, tìm ra lẽ đạo cho rành người tu. Đã dày dạn công phu chai lạc, chấp ngã còn chẳng khác chi đời. Phật di khuyên hỡi ấy ơi, tìm về chánh đạo thì trời chứng ta. Ban ơn lành chung cho tất cả, gọi từ bi giải quả trần gian. Lo tu nhắm định tham thiền, di lạc thiên cảnh nhẹ nhàng an vui. Thầy nhắc lại thời kỳ khai đạo, buổi đầu tiên thầy tạo chiếu minh. Rồi lần ra nên Tây Ninh, mở minh chân đạo công trình bao. Lập tiên thiên thầy trao gánh nặng, ban chỉnh đạo cũng đặng vẹn toàn. Tây tô vô cực tịnh an, bạch y thầy mơ minh đàn hậu giang. Trung Hòa phái có toàn tiến bộ, tịch cốc thi hành lỗ thiên cơ. Mở minh chân lý kịp giờ, liên qua tổng hội thời cơ anh tài. Rồi lần đến cao đài hội giáo, 12 chi thầy tạo đủ rồi. Cao đài đại đạo ra đời, thầy giáo con hiền con thời ra sao. Trải bao năm phong trào sôi nổi, đệ tử con trao đổi ý nhau. Thời gian in bạc quá mau, nay thầy xem lại vẫn màu rẻ chia. Sự ghẻ chia tại lìa căn bản, thầy phân qua chẳng rõ tường chi. Thầy dạy con hiệp con quy, hiệp là không ngừng quy y chân truyền. Bề hình
hình thức tư riêng mỗi phái lại thầy muốn dạy các con gieo nơi anh cả hình tròn diều đường xanh chúng phận con làm đầu vì thương con bao lần mở đạo vì thương con đạo giáo khai minh miễn con giữ đường chân tình kỳ ba ân xá siêu sinh dễ dàng con hỡi con mau toan lo liều con hỡi con phải chịu khảo nhồi mang lo phải trái cho rồi thân tàn sức mỏi đau trời chưa xong tu đi con giữ lòng ban ai tu đi con gây lại tình thương kêu nhau chung bước một đường đừng phân màu sắc khác thường trắng đen con hãy cố khiêu đèn chân lý cho người đời để ý nhìn theo nữ nam chẳng luận giàu nghèo tình thương búa rộng nhằm về ngôi xưa nơi diêu điện lưỡng ban chầu trượt nhớ đến con bưng rứt lòng già gậy nâng chẳng quãng đường xa gậy châm mây bạc đưa già đến đây nơi đàn hội xâm dày đông đủ nhìn các con ủ rũ tấm lòng thương con khổ não chấm chồng đau lòng mẹ xuống quyết bồng con lên con ơi khá tâm bền sức gắn những lời vàng mẹ dặn ngày xưa khiêm cung nhẫn nại lòng lừa giúp đời nào nãy sớm trưa tháng ngày cõi trần tung trưng bày đủ cách nhủ các con xa danh tứ tường thảm cho con dãi lầm đường nay thầy mới đạo bẩm chương rưỡng về đem con trẻ trở về tiên cảnh chọn linh căn tánh hạnh thuần lương ngày vui sắp soạn khai trường thi tài chọn đức con bương kịp giờ nhìn kỹ lại con thơ mẹ thàm ruột chính chiều đời đoạn thất đau thấy con lòng mẹ xót xa con ơi con hỡi con nào thấu chăng nhắc đến đây khó dằn giọt lệ thương con khờ chẳng kể thân già nước non chân chở bao la quyết tìm một gậy mệnh già giếng con đối với trẻ cho tròn phận mẹ mượn dần thơ thỏ thẻ đêm khuya
Mẹ khuyên em chỉ chớ lìa, học gương diệu thiện danh bia lưu truyền. Mẹ để dành đào tiên cho trẻ, rủ bồ đào tay lẻ con nâng. Mây vàng sẵn chân bến chân, đưa đường tiên cánh chính từng hồi hương. Trời chuyển đạo Nam phương trung giai, khuyên các con phải ráng lo tu. Cứng lòng một chút công phu, ngày sau mới đặng ngàn thu hưởng nhàn. Con giàu gấm trăm lần cay đắng, nguyện với thầy diệu dẫn giùm con. Chẳng cho đạo đức hao mòn, chẳng cho mừng lộn dây son đổi mà. Trong đã dùng con nào lời giả, thuộc hỏi mau bương bả kịp kỳ. Bóng đèn dẫn đến trường thi, lẽ nào con lại tắt đi về đời. Nhớ mẹ già cũng xanh đợi trẻ, tả tâm thơ thỏ thẻ bên con. Bài này mẹ chép bút xong, để làm kỷ niệm mơ cho con hồng đời. Gặp cảnh khổ cho con bớt khổ, dầu lao tâm ấy số tiền cân. Lời thầy đã có dặn rằng, hữu chung hữu thủy đạo hằng đừng sai. Tu đừng có tham tiền châu bao, dưỡng chữ tiền quỷ khảo ma lôi. Chữ tu con bỏ chẳng hồi, tại sao con bỏ buông trôi dài khờ. Tu không phải một ngày một bữa, mà cả đời con sửa mới xong. Quyết tâm con sửa hết lòng, thì con mới đứng Phật trời chứng trị. Nhớ niệm Phật từ bi hai chữ, đừng sân si sanh sự làm gì. Dằn lòng mới gọi quý y, mẹ đây ngự chốn cũng vì vui mừng. Mẹ sợ con phừng phừng nổi giận, mẹ khuyên con bớt giận cho rồi. Nói năng giao ly hẳn hồi, nói năng giả thảo đứng ngồi nghiêm trang. Mẹ xuống trần kiếm tìm con trẻ, muốn con thơ gặp mẹ một lần. Gắm gọi mẹ dạy từ ân, để cho con biết dưới trần mà tu. Lòng con nguyện cao đài gắng sức, việc khảo lòng nâng đúng trí con. Ấy là bài học để lòng, gặp khi nghịch cảnh lòng đông con phòng. Hễ quên mẹ muốn trông thấy mẹ, ngẫm bài này có lẽ khuyên lòng.
dặn con nhớ giống nhớ dòng, nhớ cùng bán đảo nhớ trong cảnh buồn. Tu tìm hiểu cơ màu vô thường, tu cho thân khỏi xuống luân hồi. Nơi đường chánh đạo con ơi, thực hành chân lý mới rồi phần tu. Chánh đạo chẳng âm u mờ tối, chân lý không lừa dối mỹ tà. Đã sanh trong kiếp người ta, bao nhiêu lẽ thiện trước tòa lương tri. Khi hiểu được những gì chân lý thì không còn ích kỷ hại ai. Lo tu chí quyết đêm ngày, tự tu tự tính lận phân đường về. Tu thì phải thanh bần thanh phú, tu thì con phải đủ đức tin. Từ bi bác ái công bình, ba điều yêu trọng giữ gìn cho y. Đạo cốt chỉ tam quy ngũ giới, đạo năm hằng trọn nghĩa trọn nhân. Hiếu cha kính mẹ ân cần, sớm khuya phụng dưỡng cực thân chớ này. Tình anh chỉ thân xương một loại, hệ thương thầy thì phải mến nhau. Đừng đem lòng giả hai màu, nghịch thù câu xé mẹ già lòng đau. Sao khuyên con một màu đừng lọt, kỳ đông yêu ớt phải rơi. Vì chân tiếng nói của đời, vì chân các trẻ quên lời dạy răng. Bày khuyên con lo hằng cho vẹn, tiếng thị phi thẳng dán cho rồi. Viết trần khổ lắm con ơi, làm thân con gái tơi bời từng manh. Tám khuyên con trung thành với đạo, chỉ cùng em nương náu lần theo. Qua chuông nước dặm rắn chèo, là ngài hối ngộ rắn chèo. Khuyên con đôi hàng mẹ khóc, buồn các con chẳng nhọc lời vàng. Bỏ qua con chớ có than, sao rằng chẳng giải con toan nhớ này. Mười khuyên con coi đây hành sự, mười lời răn con giữ đêm ngày. Không cho hàng thuốc đừng sai, nếu con sao lãng bị ngay ma trì. Ân thúc dục công trình bù đắp, nghĩa cũ mang đã đáp dài thành. Ơn cha nghĩa mẹ sanh thành, ngai ngoan trả thảo nên danh nữ tài.
đầy lá hồng, chữ cù lao lăn lóc đền sông. Trả ơn cơm áo nữ hồng, ơn nhà nợ nước non sông thanh bình. Chỉ cùng em kim bằng thiết thạch, nương náo nhau lần danh thoát mù. Nương y áo đạo lo tu, nâu rồng đâm trắng khởi lưu nữ hào. Lời thanh phận dạy tu còn nhớ, ráng lo tu không hổ phận duyên. Con ơi mẹ luôn ưu phiền, phiền gì con trẻ chẳng chuyên đạo màu. Đó con ơi cao sâu quyền bí, mẹ dạy gần suy nghĩ mà thành. Con ơi kìa chốn cao xanh, chờ con đến đó ân lành. Bạn con trẻ cảnh nhàn an hưởng, hưởng thiên thu tạo trưởng linh đơn. Dĩ ca cầm nhạc khúc đờn, thi âm tao giả đợi ơn mẹ truyền. Vĩnh phú thơ đoàn viên tâm luyện, đặng thuốc thần những chuyện cơ quyền. Đờn ca rủ thánh trà tiên, mặc tình vui thú thiên nhiên lâu dài. Trói khúc ca đờn bài tao nhã, dịnh khúc bình lòng thỏa dạ thông. Con ơi con không nằm lòng, đắng lo về chốn đảo bồng nghe con. Kia là chốn bồng non tao nhà, để ngâm nga điềm lạ ứng thinh. Ve reo giữa cõi mai quỳnh, phúng chầu hạt múa âm thinh chẳng ngừng. Bóng cực lạc anh hào rạng rỡ, liệu xinh xê mai chỗ đủ màu. Quyên kêu hạt reo thánh tao, dòm xem bếp thủy đẹp màu thanh thao. Dạo tứ hướng ân lành nhuần gọi, liệu linh đơn tấm gọi cam lồ. Chiều xem tòng ba đêm phố, sáng trong hoa lý cam lồ nhuần ơn. Sớm lên đảnh mấy cơn đàn nhạc, nhạc thiều kia ban tác trần ai. Mấy phen giáo cánh bồng lai, mặc tình thi phú thơ bài dính ca. Vui cờ đạo ngâm nga trỗi nhịp, trỗi nhịp đờn liên tiếp đôi dây. Không dây đờn ấy là đây, đờn kia tao nhã bài trẻ thơ. Trỗi giọng bắc bến bờ chỉ rõ, rồng đẫm mây xanh có mấy ngày. Chứng chầu đến chốn bể ngay, rồng chầu hố phủng bồng lai tỏa tường. Dòng quanh trời yêu thương mến bạn,
giọng dễ trầm theo bản dịnh ca. Dịnh ca vui thú tủ trà, trà là đông đô, rượu là rượu tiên. Mấy lúc rảnh chết chuyện em chị, mặt tình vui bích thủy sơn khê, tàu khê che phủ sân khê, ngô đồng phơi lá trăm bề vui thay. Đã dắt dòng bồng lai trở lại, về diệu cung tâm toại biết bao. Trở ra thân thích công tàu, trở vô em chỉ một bao bản tiên. Tây dương mẫu dường đạo ướp chính, chính trường sanh có lệnh ngự ban. Tiết hồng đã dẫn sẵn sàng, chân thần kha đến hội hàng chân linh. Đã thấy đủ thiên đình quyền pháp, cõi giác thân lên đạp ngân kiều. Đầu tinh chiêu thâu nguyên tiêu, kim quang kiện đỡ đến triều ngọc hô. Khí trong trẻo đường như băng tuyết, thần im điềm đường nét thiều quang. Xa chừng thế giới địa hoàng, cõi tiên đẹp thấy nhẹ nhàng cao ngang. Mặt mày tiên trong ngần đá ngọc, hai má đào trọng lộc tiết trinh. Chính cô trần hiếu thâm tình, phải hình thục nữ phải dình căn tiên. Ba yểu điệu hiền quyên dốc hạt, bốn mỹ miều đài cát trăm anh. Khi vui bóng nguyệt gói mình, khi dòng bích thủy, khi dòng hoa xuân. Năm phận gái hồng quần đáng mặc, sao vẹn toàn quân sắc thiên hương. Ra vào phụng hướng loan đường, vào ra ngọc các cẩm tường xem qua. Bảy trao chuốt thân ngà mặt ngọc, tám chín phần rèn sắc nữ nhi. Chúng lo mối đạo tam kỳ, giúp nền đại đạo kiếp kỳ hồi hương. Đã bao kiếp em mà lăn lóc, tấm thân trần gió lọc sương pha. Khổ đau nước mắt nhăn nhò, rưng rưng thổn thức tâm qua hư không. Thương hiền muội quan phòng kinh cất, tâm giác tâm chất ngất niềm tin. Thiên liên tiếng gọi vô thinh, gọi cho thức tỉnh thần linh kịp thời. Lâm trận khảo tơi bời tan nát, đã nhiều khi ngọc nát vàng tan. Điều
tiếng lành ấp ủ chứa chan ru hồn để muối à. Tiếng đàn vô di tâm tâm thức quyền ký đã rõ, nhờ hồng ân mở ngõ cho ai hiểu thông hai chữ cao đài. Cao đài đô chúng Như Lai đặt thành, tâm chân chánh ý lành thiên nguyện, lo giúp đời cơ tuyển độ chung, khai qua quang chiếu nhân tùng, ý thiên hiệp nhất trung phùng vui sao. Chúc hiền muội thanh cao tu luyện, ngày cùng đêm đạo chuyển dần xoay, kim thân pháp khí đủ đầy, quyền quyền diệu diệu ơn thầy ơn ban. Lo tu luyện ẩn tàng siêu xuất, học cho tường đạo lực phát huy, quyền di một mối quyền di, hữu hình sẵn có vô di nhiệm màu. Cơ tiên qua một bầu linh dưỡng, rưỡi chán trò băng vượt về thiên, đánh môn khai mở diệu quyền, anh nhi hiện xuất kiên thiên luyện trang. Chân pháp đạo tươi màu phẩm dị, nhất tâm thành vị trí thầy ban, phẩm sen bát ngát trần gian, tiên nương thành đạo thanh quang tuyệt vời. Nhớ tâm nhớ thầy trời ban bố, để ra tài quá độ chúng sinh, thương cho nhân lỗi quần linh, vì đời phải chịu cực thêm chẳng màng. Nay đạo pháp bị bền ân chứng, sắc tiên thiên thầy ứng thông công, luyện cho sắc bén tinh thông, liễu tường mỗi lẽ đại đồng khai môn. Đức Quan Âm tịnh bình trang rưới, nước cam lộ tâm tưới thần linh, nhẹ nhàng vui bước đăng trình, đường về bánh ngóng niềm tin tuyệt vời. Vì xin chúng hiền thời khá nhớ, hãy hết lòng tâm chớ lãng sao, điển thiên hòa hiếp tươi màu, thần quang sáng tỏ nhiễm màu ân ban. Vui hành quá một đàn tiên bước, sự mệnh giao linh vượt trao tay, cho người quyền biến ra tài, chân truyền giữ chẳng ngờ một bài pháp linh. Đường tiến quá gặp gìn muôn khó, có ta đây độ đó hiền ơi, qua thân nơi chốn trần giới, lao tâm khổ lụy cùng trời khâm y. Ráng tu luyện tường tri mọi lẻ, trong vô vi ta khẽ khẽ ru,
ru hồn để mũi báo thù điện quang ấp ủ lưu mù sáng ra. Bao trận khổ chan hòa nước mắt, có ta đây khoan nhạc giải cho nghiệp quan đoạn dứt. Đừng lo phiêu diêu góc ngóng, con đò nhẹ em biết bao nỗi riêng niềm kinh cất. Ta thấu cùng dẹp tất muội ơi, lòng trong thanh bánh tuyệt vời, tấm chân không đó đất trời dùng tay. Ánh dương tỏa quay linh thầy chiếu, đạo quả thành quyền diệu cơ linh. Chân truyền để mũi khắc in, không sai không lên không chinh nghe à. Nền đáy đảo thầy khai đổ chúng, dẫn nguyên nhân theo đúng chân truyền. Hành y cho đúng bổn nguyên, con đường chánh giác tầm nguyên bằng về. Lắm đại nguyện câu thề con nhớ, dù gian lao con chớ sờn lòng. Tinh thanh hai chữ chân không, là con thấu rõ chân ông nơi mình. Luyện pháp báo quyền linh thấu tột, điện thanh thiên con gột rửa mình. Thân tâm trọn hiến chi linh, thầy cha đổ trẻ Phật hình. Đắc nên tu chân chánh tuổi tên chói ràng, hạnh đức bồi công quả phải hành. Tình tu mới đạt pháp minh, con hiền thấu rõ oai linh đấng trời. Tâm thanh bạch sắc son con nhớ, đạo trời ban một thuở này đây. Nhẹ nhàng con lướt đường mây, thoát ngoài vũ trụ có thầy. Một bên đường đại đạo thênh thang rộng mở, đạo thầy truyền đất chở trời che. Nghe phen con trẻ vắng vẻ, hạnh tu cho tốt sáng lè hào quang. Đức tô thấm ân ban thấm đầm, đạo đắp bồi đạo ngắm từng giây. Đêm đêm thanh tịnh tu say, dắt dìu con trẻ đường mây siêu phàm. Nhớ nghe trẻ công tham cho chinh, luyện luyện tu cho định huệ khai. Qua đàm thơm ngát trần ai, đạo thành thầy chứng bồng lai phản hồi. Dược gian khó tô bồi đạo đức, in khuôn thầy một mực con theo. Dù cho lâm cảnh hiểm nghèo, trung tâm trọn vẹn lái chèo về cha.
phải lắm cảnh mưa xa thống khổ. Nghiệm nghiệm suy cái chỗ diệu quyền, đao cao ban trẻ nhã thuyền, rước người về chốn thiên tiên hầu thầy. Vui nhai đạo con thầy giúp thế, lập công đầu phổ tế nhân sanh. Ban con đạo pháp viên thành, tấm chân chân chất điện thanh một bầu. Thầy thương trẻ dùng lời giáo huấn, để cho con ân chứng trọng tâm. Đạo thầy pháp đạo cao thâm, miệt mài tu hóng thầm thầm diệu quyền. Giáo lý đạo siêu nhiên tột đỉnh, chỉ cần con định tĩnh tâm không. Quyền thâm con trẻ suốt thông, lý trời sáng tỏ thầy ngầm ban ơn. Tâm phải giữ chánh chân con sẽ sống nơi đời mọi lẽ tường tri. Nay thầy khai mở khoa kỳ, tô bồi công đức quyện kỳ lộ dần. Pháp khi chuyển con cần theo dõi, để thần quang chói rọi không chung. Dẫn hành quyền khi ung dung, con đường chánh đạo khôn cùng hiểu sao. Qua năm sắc tươi màu đạo gì, qua âm dương qua khí tiên thiên. Hấp hô đạo pháp vô biên, thần quang siêu xuất cảnh thiên dạo cùng. Ngoài vũ trụ thương từng thầy ngữ, mà nơi đây khư khư bên con. Thầy trong vạn vật nuôi non, thầy cùng khắp cả đâu còn chi xa. Nơi cõi thế ta bà luyện đạo, thầy vô vi chỉ bảo vô vi. Tính lòng con trẻ trí chi, sáng tâm con rõ thiên thi thầy bồi. Bồi con trẻ rèn tôi cho tốt, để hiểu tường cao tột đạo cha. Bền lòng chắc giá thiết tha, một lòng chí quyết về nơi thanh nhàn. Nhẹ nhẹ góp phân ra cảnh thường, để tâm minh hướng thượng đảnh môn. Qua khai kiến phấn đầu non, thiên liên thầy bố bảo toàn pháp linh. Diệt bản ngã não phiền đoạn dứt, nghiệp tiền khiên quan ức tiêu tan. Nhẹ nhàng thanh thoát trần gian, nơi trần mà trắng lũy tàn nơi thân. Để quan nghiệp lần lần cởi thao, phải quyết tâm pháp đạo dồi trao. Quá công con trẻ tươi màu, lo làm âm chất thanh tao thoát trần.
không không sắc con cha tường tận. Có điều chi con bận nơi lòng, cõi sông gánh nở hồng trần nhẹ nhàng tiên hoa theo dòng đạo ca. Minh minh đất cơ linh rạng rỡ, pháp nhiệm màu mây thuở ai hay. Hoa thơm nhụy ngát liên đài, hương sen ngào ngán đón chào thiên thai. Thầy thương con ra lời khải giáo, mau đi con kẻo buổi hoàng hôn. Con ơi thầy giảng bằng ngôn, cho con am hiểu bảo tồn tu thân. Cuộc sinh hoạt trong phần không xác, rất nhỏ nhỏ bàn bạc khó thành. Di động cảm ứng thật nhanh, muôn điều tội phước tạo thành từ xưa. Vô lượng kiếp thất thưa đạo đức, đến hiện tại xa vực biển mê. Cho nên cứ mãi bốn bề nằm trong truy lãng chan chê không lùi. Khi bỏ thân chôn vùi mãi tân, sống vô hình khó tránh nghiệp quan. Bao nhiêu đau khổ buồn ràng, trả dây dây trả trong màn vô minh. Rồi sự sống chân linh đè nén, hoặc thối lùi chưa bén linh hồn. Quăng khi còn mãi ham vui, rồi khi buông xác chôn vùi tuổi thân. Hoặc có hồn chưa toàn đạo đức, lúc dở gian lĩnh vực tu trì. Nên khi bỏ xác ra đi, nếu còn ý chí thì quy chọn đường. Lúc thì hướng lắm trường không dừng, không tu hành âm chân kéo lôi. Ra âm ma phách bồi hồi, biết bao thống khổ quá nhồi chân lên. Hoặc nhớ thương lụy tình lục dục, bỏ xác rồi thần thức đeo mang. Lắm nhiều hơi ham buồn ràng, thức còn sống mạnh nghinh ngang đua đời. Làm bằng được những gì chưa có, hoặc hận thù dai trả lẫn nhau. Quán là mê đắm lộn nhào, thế nên cứ mãi lao sao biển trần. Nên mới gọi là phần tiên hóa, đường luân hồi ai đã đi qua. Chuyển luân nhiều kiếp ta bà, trượt âm hấp thủ nặng đà quá sâu. Nếu có tu thì âu còn kịp, đuổi hậu thiên lấp dịp tiến thân. Nếu như mê đắm hồng trần thì còn trong ngã quả nhân nặng trì.
nhiều hồn đầy đường chất đất, những phần tử làm ác ngổ ngang, khổ đau nhiều lúc thở than, hoặc là bỏ xác đang mang tội tình, hoặc nhiều phần không hiện tại thế, bỏ xác rồi không dễ vô hình, bị đó nhiều trận linh đinh, hoặc bị trả qua muôn nghìn đớn đau. Hoặc nhiều phần ốm đau bị chết, khi bỏ xác chưa kết nguồn thần, mờ mờ yêu yêu không thân, mê mê quẳng quẳng nhiều lần xuống lên. Hoặc nhiều phần bấp bênh cõi chết, chưa thiện tâm chưa kết chân thần, thảm lệ tuôn chảy quanh thân, làm sao sống lại sống còn đang tu. Hoặc nhiều kẻ hải kinh lúc chết, một tiếng giang lệch thệt linh hồn, rồi khi bỏ xác bốn chân đi vào cảnh mới thấy hồn đen. Hoặc nhiều kẻ chôn vùi sự sống, lúc bỏ xác cô độc ngỡ ngàng, qua cảnh giới mới không an, muôn như cảnh cũ suy ngang khổ sầu. Thầy kể rõ con đường vô thế, rất bao la thượng đế dạy truyền, luyện tròn một bậc pháp thiên, trường sanh bất tử nhậm thân thiên đàng. Sống cõi tạm rõ ràng bể khổ, thầy khuyên con tầm chỗ tu về. Hồng trần cứ mãi miết mê, nên khi bỏ xác biết về nơi đâu. Đạo đức vốn một bầu thương tiếp, tiếp âm dương hòa hiệp quá sanh. Người thì đầy đủ trắng lành, tiên thiên ngũ khí hậu sanh ngũ hành. Sống cõi tạm xác thân giả tạm, vui ngày nay cái khổ ngày mai. Trần gian có mấy nhiêu ngày, ráng lo tu đắng bồng trở về. Tu con nhớ lòng trong gian dữ, dạ thẳng ngay con cứ in khuôn. Nêu cao đạo đức một tuồng, chiêu cao bản giảng cội nguồn. Thầy cha đừng sợ tiếng dèm pha nơi thế, cũng chớ lầm cái kế quỷ ma, đua theo danh lợi ta bà, có ngày bẫy rầm của ta hai thân. Nguồn đại đạo thầm thơm di diệu, lý nhiệm màu bi yếu thầy trao. Các
con luyện đạo bước vào đạo trong thân đó. Đạo nào lìa thân phải cố gắng chuyên cần tha thiết, ngày cùng đêm nhiệt quyết luyện trao, mai mong phân định vàng thao trượt thành con rõ đạo màu tương chi. Tánh mạng hiệp hòa y như nhất, mới khai minh đánh thức chân linh, khỏi dòng bao phủ vô minh, vô minh mờ minh niềm tin không còn. Ngày bốn bụi móc bòn từng chút, ngồi luyện trao phung phúc chuyển lưng, pháp luân luân chuyển không ngừng, tính ngưng thần kết quân chân diệu quyền. Nhớ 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 đường mòn mà bước, nghe nghe con ân phước thầy ban, tâm trung cứ thẳng một đàn thì con chứng đắc niết bàn. Hay giỏi lạc lầm sai ngọ, kiểu bàn môn con rõ không con, cứ y theo dấu đường mòn thì con đến chốn bồng non thầy chờ. Cơ đại đạo thiên thơ dĩ đến, người hữu duyên quyên tính luyện đơn, chân truyền chẳng giả kéo sơn, dù bao khảo đạo chớ sơn nghe con. Nơi trần thế không dông giả trẻ, bởi nghiệp chồng bao lẽ quan khiên, thiết tha tu hỏng giải phiền, bao nhiêu quan trái cũng liền tiêu tan. Thầy đã sẵn nấc thang tuyển đồ, độ các con thoát khổ trần ai. Con ơi con biết cao đài, cao đài độ chúng thiên thai phản hồi. Nơi thế tụng lo bồi công đức, nhớ lời thầy một mực lo tu, đường thiên trẻ ráng công phu, bao nhiêu tâm tối mình mù vẹn quá. Tâm chiếu sáng ma ha dịu mát, tâm chân không bát ngát hương thanh, lắng lòng con trẻ tinh thanh, ngày cùng đắc quả đạo thành vui sao. Dù gian khổ chớ sao nghe trẻ, miệt mài tu thấu lẽ nhiệm màu, luyện cho rạng rỡ ni mâu, cho đời thấu rõ theo hầu thầy cha. Cơ tuyển độ ta bà rộng mở, đạo minh lòng có thở này đây. Bố ban con trẻ đường mây, vui say mùi đạo tưởng thầy dình y. Chớ hay giỏi chỉ bày lạc nẻo, chữ thủy chung con khéo kiên trung, bước
đường đáy đảo thung nhung lạc an tự tại à, khôn cùng lấy à, mình chân đạo niềm tin vẹn giờ pháp chánh truyền dù thử thách chi lòng con quyết hành y cha mê hình tướng à, mà đi sai đường. Thầy độ thế tình thương chan rải, ban hồng ân con mãi miết tu. Đúng trong hai chữ thanh phù, tánh hòa mang sáng ngờ, ôm nhu liễu lường. Dìu dắt trẻ con đường cứu thế ngờ, đem pháp màu phổ tế sinh linh. Ai người căn cõi đạo minh, nghe lời truyền giáo ơ, giữ mình ân khuôn. Thầy đã sẵn một tuồng đạo chiêu, đã đủ đầy nào thiêu chí con. Cứ lo tu kỹ sắc sân, thầy trời đêm quá ơ, đường mòn về cha. Lòng đừng giọng thì ma chẳng khởi, lòng tỉnh thanh con mới thông tường. Ly chân soi sáng con đường, đường tiên cánh tốn ơ, hai đường liệu phân. Ráng tu luyện bảo toàn pháp bao, lý diệu quyền thâu đáo tinh minh. Chân truyền đại đạo cơ linh, giữ gìn để độ chúng sinh quy hồi. Thầy thương trẻ rèn tôi cho trẻ, gắng lo tu cho khỏe nghe con. Chân truyền tô đậm nét son, thiên môn khai xuất bồng non thầy chờ. Cơ tiên qua thiên thơ dĩ định, công đức bồi cho chính con ơi. Minh tâm lý đạo tuyệt vời, thênh thang nhẹ bước thảnh thơi vui cùng. Đường mây rộng thênh thang con trỗi bước theo thầy sửa đổi luyện trao. Hành trọn đức tỏ như sao, thầy vui đem giá con vào thiên thai. Nơi cõi thế trong gai đâu nề, dù gian nan cũng kệ con à. Theo thầy thiết thiết tha tha, điển khuyên bố quá thiên tòa chứng trị. Vui với đạo trường thi ra sức, y chân truyền một mực luyện tu. Công trình công quả công phu, bồi công lập đức thiên thu thanh nhàn. Đã tu học tánh phàm phải diệt, bản ngã kia phải triệt phải tiêu. Tâm chân hạnh tốt theo chiều, tu tâm lâm hạnh
yêu diêu nhẹ nhàng. Thầy trao trẻ con thuyền khai quá, đem lý minh tạo quá truyền thông, ban cho thế giới đại đồng, từ quan trang rải cộng đồng tu nên. Đời đau khổ đạo thời giúp thế, đạo vì đời phổ tế nhân sanh. Người tu đắc quả tâm thanh, cho tường căn tối cho rành lý chân. Thầy ban trẻ đặc ơn siêu xuất, gương cho người một bậc tu chân. Chân tâm chân tánh chân lòng, không không nơi thế sanh trong giữa trời. Khai minh trẻ tuyệt vời lý đạo, chỉ kiến trung khảo đạo vượt qua. Ngày nay cây đạo nở qua, hương thanh ngào ngán trời cha vui lòng. Hạt giống tốt thầy trồng đất tốt, cây bồ đề la tốt xum xê. Đường thiên con trẻ đi về, vui câu bát nhã cận kề Phật tiên. Thương con trẻ mối diện trao trẻ, đạo màu linh con nghe suốt thân. Kỳ tam đạo pháp một dòng, chèo huyền nước ngưỡng non bồng hồi quy. Thầy thương trẻ trường thi khoa bàn, ngọc danh đề bản giảng cao đài. Công trình đạo pháp trần ai, luyện tu cho đáng không lai tuyệt vời. Thanh thanh tịnh tuyệt vời lý đạo, thầy độ con đạo tạo Phật tiên. Ra công bồi đức thường xuyên, tu hành một bước đắc miền căng lên. Tịnh tịnh luyện ngồi rình từng phút, lắng lắng lòng gạn đục lắng trong. Tâm chân hiện rõ nhân ông, ông trời dạy trẻ tâm không nghe à. Từng nhịp thở con đà dẫn khí, tường thiên môn quyền lý khai minh. Đạo vàng chói sáng nơi mình, có thầy là đấng chi linh độ hồn. Vui pháp đạo hòa ôn tu luyện, vui tâm linh diễn biến không ngừng. Đôi lời dạy trẻ khâm tưng, đạo màu vén vẻ quân chương một bầu. Đêm thanh tịnh tiếp thâu thanh điển, mở khiếu linh hiển hiện đạo vàng. Đắc thành quả dĩ trần gian, chứng cho con trẻ niết bàn. Tới lui đạo thiết thiết tha tha ôm ấp, đức bồi tô xây đắp mối diền. Vững nền đại đạo vô biên, tâm minh tỏ rạng con thuyền.
xa khơi. Đâu có lệ trần gian đen tối, chiếu điện quang dạch lối đưa đường. Nguyện xin chư Phật mười phương cùng thầy hộ độ,